Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube Vượt Lên Chính Mình Vlog. Thì ngày hôm nay tôi muốn làm một video này gửi đến mọi người một cái chủ đề cũng không kém phần rùng rợn, tò mò cũng như là đầy bí ẩn. Chủ đề tôi muốn nói đến đây đó chính là chủ đề về xác ướp. Khi nói đến xác ướp thì con người ta thường hay nghĩ đến là xác ướp Ai Cập. Tuy nhiên tại Việt Nam chúng ta thì cha ông cũng đã để lại một cái công nghệ ốp xác hết sức là độc đáo và đầy cái nghệ thuật trong đó. Thì để tìm hiểu xác ướp như thế nào thì mời mọi người đến tham quan tại Bảo tàng Lịch sử Thành phố Hồ Chí Minh tại số 2 Nguyễn Bỉnh Khiêm. Thì xác ướp mà tôi muốn nói đến đây đó chính là xác ướp xóm cải. Trong quá trình người ta cải tạo khu vực xóm cải thì đã phát hiện ra cái quần thể gồm mộ song tán, gồm có mộ cụ ông và mộ cụ bà. Tuy nhiên thì do cái thời gian thì mộ cụ ông cũng đã không còn nữa, thì chỉ có mộ cụ bà. Thì các nhà khoa học đã tiến hành khai quật cũng như là đem về nghiên cứu. Tuy nhiên nhiều nhà khoa học, nhiều đoàn nghiên cứu vẫn không thể nào vén được bức màn bí mật về xác ướp và xóm cải. Vậy thực hư như thế nào? Mời mọi người theo chân mình vào viện bảo tàng. Rồi sau đây là mình sẽ bước vào cái nơi trưng bày về xác ướp tại thành phố Hồ Chí Minh mình. Thì trước tiên đây là xác ướp của cụ bà, thì được phát hiện vào năm 1994 tại xóm cải, phường 8, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh. Thì đây là một công trình đồ sộ với hơn là 60 m², gồm mộ song tán và bằng cái hợp chất ô dước, mộ bia ghi là năm là Kỷ Tỵ Niên. Thì còn đây là cái hình ảnh lúc mà chưa có khai quật trong cái hầm mộ ha. Thì quý anh chị em có thể nhìn thấy đây. Thì cái quần thể mộ cũng hết sức là uy nga, đồ sộ, cũng như là nó mang cái nét cổ kính. Và khi mà cái lực lượng mà nhân công để khai quật được cái phần dương phần á, là phần trên của cái hai nấm mồ á, thì cũng phải tốn rất là nhiều công sức cũng như là nhiều cái dụng cụ để phá vỡ những khối hợp chất. Thì cái hình dưới đó thì mọi người có thể thấy đó là nhà khoa học, nhà khảo cổ học, thì họ đang gỡ từng lớp ở bên trong của cái quan tài, nơi mà chứa xác ướp của cụ bà. Vì thời gian á, thì xác ướp của cụ ông cũng có được ốp xác. Tuy nhiên mà cái quan tài cũng như là nơi chứa xác của cụ ông thì không được giữ gìn toàn vẹn, cho nên là trong quan tài của cụ ông thì hầu như là không còn, chỉ còn một vài mảnh xương, còn một vài đồ tỳ tán đi theo cùng đó. Người ta đặt tên đi, gọi chung ở đây là xác ướp về xóm cải. Thì để tìm hiểu thêm á, thì mọi người có thể lên báo bấm về xác ướp xóm cải để biết thêm nhiều tư liệu. Khu vực tham quan xác ướp nha quý chị em ha. Thì lần đầu tiên mà bước vào trong cái nơi mà để xác ướp của cụ, thì cụ được xem là một trong những người hoàng quý tộc có mối quan hệ thân thiết với là bố của vua Gia Long đó. Thì cụ là Nguyễn Thị Hiệu đó. Quý anh chị em có thể thấy cái quan tài bằng kính nha. Đây, ở đây có ghi để nhiệt độ nè, rõ ràng 29,9 độ C, độ ẩm 83% nè. Rồi bây giờ thì chúng ta bước vào ha. Đây là cái quan tài từ thời lúc mà khai quật nè, đem vô được để trưng bày luôn cho quý anh chị em xem nè. Đây là cái nắp nè, nắp quan tài. Thì theo tư liệu mà nghiên cứu á, thì khi mà cải tạo khu vực ở xóm cải thì người ta đã phát hiện một quần thể di tích, nó gồm đó là mộ song tán, gồm có mộ ông và mộ bà. Nhưng mà khi mà khai quật mộ ông lên á, thì do là điều kiện thời tiết cũng như là chất liệu bảo quản đã không còn nữa, cho nên là
mộ ông đã không còn, chỉ còn là một ít mảnh xương và quạt giấy. Thì lúc bấy giờ người ta mới nghi ngờ là họ tiến hành là khai quật tới mộ bà. Thì đây là mộ bà sau khi khai quật á, thì các nhà khảo cổ học thì cho biết rằng là trong ngôi mộ được làm rất là chắc chắn, cũng như là cái hợp chất mà để bảo quản á, cái xác người đã mất á, thì nó vẫn còn và bay mùi thơm, cho nên là da dẻ vẫn còn ở màu đỏ và cái cơ xương khớp vẫn còn mềm mại đó. Thì quý anh chị em có thể nhìn thấy ha, cụ bà này có cái dáng người nó thấp thôi chứ không gọi là cao lắm. Thì người Việt Nam ta xưa thì cái dáng người cũng rất là thấp, nhất là khi tuổi về già nữa thì thì con người ta càng thấp hơn. Thì theo mình đọc có tư liệu á, thì dưới chân bà có đôi dép, thì đôi dép này được các cái hình thất đẩu hồng tinh nằm trong đôi dép, với tác dụng là theo dân gian á, là cái thất đẩu hồng tinh này sẽ bảo vệ linh hồn của người chết. Thì mình có thể cảm nhận được rằng đây là một trong những xác ướp lâu đời của Việt Nam mà còn giữ gìn rất là tốt tới thời điểm hiện tại. Bà thì có một ít tóc thôi. Hiện tại thì đã được bảo quản, cho nên là phần xác ướp của bà thì cũng đã được khô cứng trở lại. Thì phần mũi và hốc mắt hầu như là nó đã phân hủy. Tuy nhiên thì với trình độ và kỹ thuật người Việt ngày xưa mà họ có khả năng lưu giữ được những cái xác ướp như thế này thì cũng thật là một trong những cái hiếm có độc lạ của cha ông ta từ xưa đến nay. Thì quý anh chị em có thể thấy đó, thì hiện tại thì trên thế giới thì có những cái công nghệ ốp xác khác nhau từ thời xa xưa, nhất là người Ai Cập. Thì tuy nhiên á, thì người Việt Nam ta thì cũng có một cái trình độ ốp xác cũng còn là siêu đẳng, cho nên là chúng ta không cần phải đi đâu xa cả. Thì tại thành phố Hồ Chí Minh này, quý anh chị em nào có dịp đến thì hãy đến bảo tàng thành phố Hồ Chí Minh ngay chỗ Thảo Cầm Viên số 2 Nguyễn Bỉnh Khiêm. Thì quý anh chị em có thể chiêm ngưỡng được những cái trình độ và kỹ thuật của người xưa để lại trong cái nghệ thuật ốp xác. Thì cụ bà ở đây là một trong những cái người quý tộc từ thời xưa, từ thời nhà Nguyễn. Thì chúng ta có thể thấy đây là có thể là cái bộ quần áo này có thể là từ thời mà của cụ. Thì trong cái trang phục này quý anh chị em có thể nhìn thấy ha, trang phục thời xưa của người Việt của chúng ta nó là như vậy đó. Đó là những tấm vải lụa rất là chất liệu, mình nghĩ thì cũng rất là tốt. Còn phía sau á, chỗ cụ nằm á, thì đó là một bức ảnh. Đây là cái quy mô của cái lăng mộ ở bên Xóm Cải, quận 5. Thì trong phòng được bảo quản rất là tốt ha, lúc nào cũng mái vòm cao, quạt, thông gió, đèn.
Thì qua video này á, thì quý anh chị em có thể là tự tin rằng người Việt của ta ha, cũng có rất là nhiều cái sáng kiến và kỹ năng, không chỉ bây giờ mà kể cả từ thời xa xưa thì cha ông người Việt ta cũng đã rất có quan niệm rất là giữ gìn thiên hài người đã khuất, cũng như là cái truyền thống kính nhớ về tổ tiên thì nó cũng xuất phát từ đây. Thì từ ngàn đời nay thì dân tộc Việt Nam đã và luôn cũng như là thành công trên mọi cái lĩnh vực. Thì trước đây thì trên thế giới chúng ta tự hào về ở Ai Cập, hoặc là ở các nước ở châu Âu, châu Mỹ, hoặc là những xác ướp ở dãy Himalaya, hoặc là ở khu vực Tây Tạng. Thì ở đây Việt Nam chúng ta cũng có những thành tựu không thể nào mà không thể được nói đến được, rất là đặc biệt. Thì cái chuyến tham quan ngày hôm nay thì giờ này thì Vũ cũng xin tạm dừng video ở đây. Thì chúc quý anh chị em có một có những giây phút thư giãn, cũng như là những giây phút suy niệm về cái người Việt ta, cũng như là tôn vinh được những thành tựu của dân tộc Việt Nam đã và đang để lại cho thế hệ con cháu mai sau. Thì quý anh chị em vui lòng đăng ký kênh, ủng hộ để tôi có thêm nhiều cái động lực để tiếp tục là làm những video mới tốt hơn. Rồi xin chào quý anh chị em nha.